Dọc cái phố này bây giờ là cà phê hai bên là chủ yếu. Đây là đường ven hồ Linh Đàm, buổi sáng rất là mát. Nhìn khóc đấy. Cãi nhau. Mẹ nhau. Con là tác hại, thấy tác hại chưa? Tác hại thì không biết nữa. Ai bảo Đây là món thịt chó chặt, rất đủ, đầy đủ luôn, có riềng có riếc này, thịt chặt này, dồi này, gan này, dạ dày này, đủ các kiểu, riềng này nha, ngon tuyệt vời luôn. Còn đây là cái món lá mơ đấy, lá mơ đây, húng chó đấy, húng chó đây. Thịt chó mà không có lá mơ húng chó thì vứt đi thôi. Chỗ này là đĩa trứng tráng, trứng xào lên để ăn cơm, nhậu xong uống rượu xong ăn cơm. Đây là nồi rượu mận đó, rượu mận nấu ấy, thịt chó. Yeah. Tiếp theo nữa là một nồi canh gì nhỉ, bắp cải xào cà chua hấp dẫn. Khối khách gọi em mà lên đưa ảnh lên phát gọi đứng âm
thấy đông người đang nhậu lắm. Đủ ấy. Rượu mận này, rượu mận nấu ấy, không biết nó có ăn được không. Ui, mắm tôm để chấm kia. Ok rồi.